Thưa Đại Đức, khi một người cảm thấy vui thì cái ấy là thiện chăng? Và khi cảm thấy khổ thì cái ấy là ác chăng? Cũng tùy theo trường hợp, tâu Đại Vương. Thọ vui thiện cũng có, ác cũng có, mà vô ký cũng có. Ngược lại, thọ khổ cũng y như thế, tâu Đại Vương. Sao lạ vậy? Vui sao có thể là ác, mà khổ sao có thể là thiện được? Thiện và khổ có lẽ nào lại tương hợp, đi chung đường? Khó nói lắm, tâu Đại Vương. Trên thế gian này biết bao người đắm đuối trong ngũ dục, trong ác pháp, trượt pháp, mà họ cứ vẫn nghĩ là vui, là hạnh phúc. Biết bao người làm việc lành, cố gắng lìa xa ngũ dục, mà họ cứ vẫn nghĩ là khổ, và họ bảo rằng đấy là khổ thanh cao. Các quan niệm vui khổ quả thật tương đối lắm thầy. Nếu như Đại Vương hiểu rõ về tất cả mọi cảm thọ, thì Đại Vương sẽ không đặt những câu hỏi tương tự như vậy. Trẫm vẫn chưa hiểu ra điều ấy. Đại Đức Na Tiên hỏi tiếp. Có người tay mặt nắm lấy một cục sắt nóng, tay trái nắm một phiến băng lạnh. Bần tăng hỏi thử Đại Vương, hai tay người ấy thọ nhận cảm giác gì? Cả hai tay đều run rẩy chăng? Cả hai tay đều bị nóng đốt chăng? Cũng không phải. Một tay nóng, một tay lạnh chăng? Trong một lúc làm sao có hai cảm giác được? Vậy thì nóng lạnh giao hòa, đã hòa nhau thì nóng lạnh triệt tiêu. Cũng chẳng phải thế. Đại Đức Na Tiên bèn giảng giải. Tâu Đại Vương, ngay chính những cảm giác nóng lạnh thô tháo ở nơi thân mà chúng ta cũng khó nhận biết, huống hồ là những cảm thọ vi tế thuộc vui, thuộc khổ ở nơi tâm. Vui khổ thật ra rất tương đối vậy. Xin Đại Đức giảng rộng ra cho trẫm được rõ. Tâu Đại Vương, có 6 lạc thọ nương 6 trần cảnh của người thỏa thích trong ngũ dục. Đấy gọi là 6 lạc thọ thô trượt của thế gian. Có 6 lạc thọ hành trình trong 6 trần cảnh của người xuất ly thế gian. Có minh sát tuệ, đấy gọi là 6 lạc thọ thanh cao. Có 6 thọ khổ nương 6 trần cảnh của người đắm say ngũ dục. Đấy là 6 thọ khổ thô trượt của thế gian. Có 6 khổ thọ hành trình trong 6 trần cảnh của người xuất ly thế gian. Có minh sát tuệ, đấy gọi là 6 khổ thọ thanh cao. Có 6 xả thọ của người thọ thích trong ngũ dục. Đấy gọi là 6 xả thọ thô trượt của thế gian. Có 6 xả thọ hành trình trong 6 trần cảnh của người xuất ly thế gian. Có hành minh sát tuệ, được gọi là 6 xả thọ thanh cao. Tất cả 12 thọ lạc, 12 thọ khổ, 12 thọ xả ấy nhân với 3 thời quá khứ, hiện tại, vị lai, tổng cộng có 108 cảm thọ, tâu Đại Vương. Vậy thì những cảm thọ ấy ta có thể xác định được rằng cảm thọ này là thiện, cảm thọ kia là ác được chăng? Thưa Đại Đức, quả thật khó nói lắm. Thản hoặc có thể xác định được rằng thọ khổ chính là ác và thọ lạc chính là thiện chăng? Cũng khó nói vậy thầy. Trầm ngâm một lát, Đại Đức Na Tiên hỏi tiếp. Thế Đại Vương còn thắc mắc gì về cảm thọ nữa chăng? Còn đấy, thưa Đại Đức. Này Đại Đức, tại sao một tay cầm cục sắt nóng và một tay cầm phiến băng lạnh, ta khó cảm nhận được nóng hay lạnh? Tâu Đại Vương, vì khi xuất phát sanh thọ thì thọ ấy chỉ có một tâm. Một tâm thì trong một lúc không thể nhận hai trần cảnh được. Trường hợp ấy có thể ví như là nếu đã thọ khổ thì không thể thọ lạc, đã thọ lạc thì không thể thọ khổ. Phải thế không, thưa Đại Đức? Đúng như thế, tâu Đại Vương. Vậy thì trẫm đã hoàn toàn lãnh hội rồi. Cảm ơn Đại Đức.